Hôm nay vlog đỡ bằng điện thoại nha các bạn. Và hôm nay mình sử dụng R5C để đi quay. Mình xài pin V-mount của Canon. Thì thiệt sự là hơi gấp nên mình không có rig gì hết luôn. Rig của con này tại mình cũng không còn giữ nữa ha. Rig này tại đang rig một bữa có thể xài chung được với R52, R5 độ kiểu á, thì mình không có giữ. Nên vấn đề là mình sẽ không thể quay dọc được nếu không có rig. Thì đó, thì sáng nay mình đã tậu cái này các bạn. Khung cái Ulinzi này nè chính là cái cho phép mình có thể quay dọc được. Khá thú vị ha. Để demo xíu các bạn coi luôn. Khi mình bóp cái này nè là nó sẽ bật ra. Cái này sẽ là cái phần gắn trên tripod và cho phép quay dọc. Nói chung là cũng đủ cứng cáp để trụ được cái combo này. RFC thì bự cái tướng vậy thôi chứ cũng không phải là quá nặng. Anh em hay nói nó chính là Canon R5 nhưng mà có cái quạt. Mình thấy cái phần quạt dư ra đây không? Đây là cái body gốc của R5, R6, 3 chung một form hết. Chỉ riêng cái phần này là cái phần quạt này. Nên rig thì vẫn xài được phía trước. Trừ cái nào mà bao ở sau thì chắc là không vừa với cái này thôi. Hơi bụi xíu cho lên. Rồi. Thì cái này khi mình chuyển sang photo mode á, thì mình sẽ có được cái menu quen thuộc của Canon. Menu quen thuộc. Cái này là không lạ lắm à. Cái menu màu đỏ rất là bình thường đúng không? Nhưng khi mình chuyển sang video mode á, thì cái menu của nó là menu của dòng C các bạn, Cinema Line. Hơi chói màn hình tí xíu, khó thấy. Đó, thì nó sẽ menu của dòng Cinema. Mọi cái setting nó sẽ kiểu trực quan hơn, được phơi bày ra hết luôn. Đó. Thì con này có quay RAW, quay được tới 8K luôn, đủ hết. Và các bạn sẽ ít thấy con này xuất hiện hay làm clip á, tại vì sao ta? Tại vì ở Việt Nam mình hồi đầu trước Canon chưa có đẩy về những cái dòng cinema. Rồi 5C thấy nhiều nhất là chắc là nhập sách tay nhiều hơn là chính hãng. Và hiện tại chính hãng cũng không làm thêm nữa, tại vì Cinema Line đã có hậu bối như là phiên bản đời sau thay thế rồi, có version mới hơn. Như các bạn đã biết đó là ví dụ như Canon C50 nè, hoặc là R6V nè, đó là những con mới mà ra mắt sau này chuyên quay hơn, spec cao hơn ở Open Gate cái kiểu gì đã thay thế con này rồi. Đó, cái đó là một cái quý ha. Và tất cả những con mà có dòng C này thì theo như bên bảo là chung một cái menu Cinema Line hết. Thành ra anh em nào trước khi quay cũng là làm quen với cái menu đó, dễ xài hơn nhiều. Tất cả cái nút này đều custom được hết ha. Đánh số nè, 10, 13 nè, 17 nè, 17 nút. Nếu mình nhớ không nhầm 17 nút ha. Nút con này thì thành là nút quay. Con này lợi một cái á, mặc dù nó mang mát là máy cinema nhưng mà nó vẫn có thể dùng để chụp hết, tại vì nó vẫn mang cái ruột của R5. Có nghĩa là mình gắn flash vào đây nó vẫn nhận nha. Bạn nhìn này, có chân pin flash luôn. Là chụp flash vẫn được, chụp cưới, chụp dịch vụ với con này vẫn được luôn. Nói chung toàn bộ ruột của R5 hết mà. Rồi thẻ thì vẫn là một CP với một SD. Đấy, còn lại spec 8K RAW gì đó là vẫn có y chang kia luôn. Hoặc là quay 2K cũng được luôn. Đủ hết mọi thứ. Không thiếu gì hết nên con này khá là ok á. Chỉ có điều giá mua cũ hiện tại thì vẫn còn trên 50 mấy. Nếu mà nó xuống dưới tí nữa thì chắc là nhiều sự lựa chọn hơn, nhưng mà tại vì ít ai biết tới con này, tại vì nó không có được marketing á, và sẽ không thấy luôn. Thì hôm nay mình tranh thủ được dùng con này để quay thì trải nghiệm tí ha. Đó, cái quạt rất là to, chiếm phần lớn diện tích luôn, không? Đây là lỗ gió vào, cái lỗ gió ra là bên hông. Thì nó sẽ có setting quạt riêng ha. Mình đang để setting là auto. Còn một số trường hợp mà quay ngoài trời nắng liên tục thế này thì mình để cái setting là nó sẽ luôn chạy, bật lên là chạy luôn. Thì dẫn đến việc là gì? Cực kỳ hao pin. Dòng cinema này thì khi mình xài á, bật lên đó là nó có cái chế độ gọi là báo thời gian pin còn xài được bao nhiêu. Thì ví dụ mà pin bình thường mà không có cắm sạc á, thì bật lên quay 4K thì là một cục được 36 phút ước tính ha. Còn mà 2K hay là 4K25 chứ 4K25 thì đâu đó thì tầm cỡ 60 phút.
nếu mà không cắm sạc á. Nhưng mà khi mà quạt bắt đầu nó xoay rồi thì pin rút nhanh hơn. Thật ra anh em mà chơi những con này thì gắn Cinema Rig xài pin V-mount hết ít khi nào mà phụ thuộc vào pin không lắm. Nhưng mà cũng là một option rất là ok cho anh em. Và vô tình gắn cái len này lên thì lại hợp ha, 1770 2.8. Và các bạn nào thắc mắc ở phía trước là cái gì á thì đây là cái ND filter. Mình quay ngoài trời nắng nó thay đổi liên tục các bạn. ND filter kết hợp với lại cái case revolution ring. Cái này mình đã có video rồi ha. Cái này cho phép mình gắn ND82 vào bất kỳ cái filter, cái size phi len nào cũng được hết. Đấy, khá tiện. R5C. Còn bạn muốn coi quality thì thật ra mình không thấy nó khác nhiều so với R6V, R5 hay R6B đâu. Chung hết, không khác gì mấy. Ba góc 4 và 4 rồi cho chị coi lại đi, nhiều khi mình có thuộc rồi đó. Nãy em có quay cho anh. ok. Sàn nãy giờ mình mới nhận ra là cái này cái rig này có 300 mấy nhưng mà xem nè, có sẵn cả cái đồ bằng ốc nếu cần luôn. Là mình sợ nó không có đồ bằng ốc cho nên mình phải mang theo cái tool của mình luôn, nhưng mà nó có kèm cái đồ bằng ốc luôn nha, coi như một cái rig xịn luôn. Bình thường cứng nha, rất là cứng, không bẻ ra được, nó sẽ là vuông góc luôn. Mình muốn thay đổi góc thì mình phải đè vào cái nút này, đè vào cái nút này thì mình mới xoay được, và nó khớp lại vị trí này thì nó khóa ha. Xong cái mình có một vài thông cảm như vậy, ở cái nút đó để mình nâng lên thì nó quay lại cái độ dọc như này đó. Thiết kế khá là hay, thì nó không có bị sụp xịt trên là gì hết nha, rất là cứng. Và cái ngàm đây là ngàm xài được cả 3 loại luôn, với là vừa Arca Switch, vừa ngàm UK là vuông của LG, và là vừa F38 của Vocam luôn. Gắn mặt này cũng được, gắn mặt kia cũng được. Cái dưới mình đang gắn là tripod trượt vào ở trên. Và ngoài ra một cái tiện của cái dòng KC Revolution này á, là nhiều lúc các bạn mà xài ND không á, bạn cần tháo thẳng luôn á để cho nó ánh sáng bình thường á, tại vì tối quá vậy á thì bạn phải xoay tốn thời gian đúng không. Còn mình bóp vô một phát là tháo cái này ra, cần gắn lại gắn lên. Cái này sụp xịt không có rớt được nha, nè mình đang gị nè, không rớt được, không có rớt, cứng lắm. Sao mình cần tháo ra đúng không, bóp hai bên chực ra là xong, tháo được cái ND ra ngoài, rất tiện ha. Và quay ngoài trời mà nắng như thế này là buộc phải xài ND filter hết, nên là mình đang có một cái bộ combo khá là yên ổn rồi ha. Filter của KC và cũng là Revolutionary của Case luôn. Cảm ơn Case đã đưa ra một cái sản phẩm đỉnh cao như vậy ha, đơn giản nhưng mà giải quyết được rất nhiều vấn đề từ trước đến giờ của mình. 我真的特别爱你，我真的特别爱你，为什么你会落泪？为什么你会落泪？为什么你会落泪？我真的特别爱你，答应我不再流泪，在这世界没有多少的时间能让